Trưa hôm nay thì Pháp Như làm cái món đậu hũ nấm rơm và nấm bào ngư. Kho tiêu ớt, trời ơi cay lắm mà rất thích nhá. Ở trong cái thành phần này đó là có đường này, nước mắm chay, tiêu, ớt bầm, rồi tương ớt, rồi bột ngọt, bột nêm, rồi sau đó là có thêm mấy cái trái ớt ớt tươi lên nữa. Rồi chúng ta bỏ hết vô trong một cái hỗn hợp ha, mà đổ thêm ít nước. Rồi sau đó là mình để đậu hũ nè, nấm rơm với nấm bào ngư vào. Pháp Như thì không có thắng màu, cho nên thật ra mình không thường thấy thắng màu, tại bởi vì khi mà mình thắng màu đó thì ai mà thích thắng màu là thắng màu, còn Pháp Như thì không. Thì Pháp Như bỏ thêm cái thành phần là tương ớt á, vào, nó sẽ đỏ, và thứ lại nữa là nó sẽ làm cho cái nước kho của mình nó sẽ đặc đặc lại, đặc quánh lại, nó keo lại. Thì cái này thì Pháp Như kho để mà ăn bún. Nếu mà quý vị ở một mình á mà làm cái này á, thì có thể cũng thể là ăn được mấy buổi. Thì lâu lâu thì Pháp Như làm một lần như vậy để mà ăn bún. Thì Pháp Như thích ăn bún với lại nước kho như thế này. Pháp Như có thêm cái thành phần này nữa, đó chính là tiêu xanh này. Tiêu xanh này chập bát thì khi mà nó gần chín, nấm rồi nó gần chín mà nó thấm rồi đó, thì Pháp Như mới bỏ tiêu lên trên. Chỗ cái này mà ăn bún là ăn bá cháy luôn. Có lại một phần nữa là Pháp Như là thích ăn cay, cho nên là ăn hơi cay, hạ bớt lửa xuống cho nó riu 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 cái này, chọn ngon lắm nha quý vị. Rồi tất nhiên cho tiêu xanh vào, cho tiêu hột vào. Trời ơi, thích quá. Trời ơi, cay lắm luôn á. Trời rất cay nhá. Vừa làm vừa quay cho nên nó hơi cực này. Tôi có một thân một mình mà đi chợ nhé. Từ cái lúc mà đi chợ về mua cả một đống đồ về. Sau đó là bắt đầu làm sơ chế xong rồi bắt đầu lên nấu tới ăn cái tới rửa xong rồi mất mấy tiếng đồng hồ. Đậu hũ ở dưới quý vị. Đây. Cái này Pháp Như không có kho keo, chỉ kho có nước để mà ăn bún. Rồi cái bán dầu nó rất là dễ thương nè. Tại Pháp Như cũng không có thử dầu nữa, tại vì bỏ tương ớt vào thì nó rất là đẹp màu luôn. Trời dễ thương lắm. Cái này thì mình dùng mình ăn với bún.